Ta-da! Các bạn thấy không? Khi mà mình hấp xôi bằng nồi áp suất ấy, xôi trở nên rất là dẻo. Đầu tiên, trừ một điểm thanh lịch vì gói quá xấu, có ai gói một cái xôi khúc như thế này không? Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại cả Dinology. Đã lâu lắm rồi chúng mình chưa quay lại với căn bếp của Dino đúng không? Và hôm nay thì mình đã trở lại bếp của mình rồi đây với một video mới. Bởi vì trong thời gian vừa rồi thì các bạn đã nghỉ nấu ăn tương đối là lâu rồi đúng không? Nên mình biết rằng là các bạn đã nhớ với việc là ông Uno quay trở lại bếp và luyên thuyên nấu ăn của các bạn đây. Và hôm nay thì chúng ta sẽ nấu món gì? Thì mình tin rằng đây là một món mà đặc biệt là các bạn ở Hà Nội thì sẽ rất là thích. Bởi vì hôm nay chúng ta sẽ đến với món bánh khúc, hay ở trong Sài Gòn thì còn gọi là xôi khúc. Đối với mình, bánh khúc là một cái món có rất là nhiều kỷ niệm thời thơ ấu. Như này này, ngày xưa ấy, khi mà mình còn ở nhà với bố mẹ hay là ở nhà với bà ấy, thì ở Hà Nội vào mùa đông lạnh rất hay có một cô hay là một chú đi giao hàng với cái điệu bộ giao hàng như thế này này: ai xôi lạc bánh khúc đi. Đấy là những cái mà mình rất là nhớ. Về sau mình còn nhớ có cả một cô giao là bánh giò xôi bánh khúc đi. Đấy là tối nào mình cũng mong chờ chú hay cô ấy đi qua để mình được ăn vặt vào ban đêm. Bởi vì thường là sau bữa tối, nhà mình ăn tối rất là sớm, vào khoảng 7 giờ tối. Nên là đến tầm 9 giờ ngồi xem tivi, ngồi xem Hoàn Châu Cách Cách rất là buồn mồm. Nên là muốn ăn bánh khúc, muốn ăn xôi lạc. Và mỗi lần mình mua như thế, nhà mình thì là nhà tầng mà, có 2-3 tầng. Và mình ở nhà bà thì hay ở tầng 2. Nên là không có cái chuyện là đứa phân công đứa nào lao xuống dưới nhà trả tiền lấy đồ mang lên đâu. Mà anh chị em họ mình ấy thường hay lười là buộc một cái túi vào một sợi dây, sau đó thả từ ban công tầng 2 xuống để sẵn tiền ở trong đấy và cô cho xôi vào cô lấy tiền. Đấy là một cái kỷ niệm rất là đáng nhớ của mình. Và hôm nay thì ở Sài Gòn vào một ngày tháng 12, thời tiết thì cũng không lạnh, nhưng mà mình rất là thèm bánh khúc. Vì vậy là hôm nay chúng ta hãy cùng làm bánh khúc với Dino nhé. Và để làm bánh khúc ấy, thông thường người ta sẽ sử dụng lá khúc. Lá khúc là một cái loại lá rất là đặc biệt, ở ngoài Bắc rất hay mọc, nhưng mà hay mọc vào cái mùa gọi là mùa thu và mùa lạnh trở đi. Nên là ở trong Nam với một cái điều kiện nóng ẩm nhiều như thế này, nên là rất là khó để có thể có lá khúc tươi. Nên là ở trong Nam thì mình bắt buộc mình phải sử dụng lá khúc khô hay là bột lá khúc. Tuy nhiên là bạn nào mà ngoài Bắc mà mua được lá khúc tươi ấy, thì nấu cũng rất là ngon. Và các bạn chỉ cần sử dụng lá khúc tươi xay ra như xay rau má, sau đó trộn với bột thì mình nói trước để cho các bạn biết. Còn nếu mà bạn nào mà sử dụng lá khô ấy mà phải sử dụng như Dino thì hãy cứ học theo cách Dino làm nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Và đầu tiên chúng ta phải làm đó chính là phải ngâm gạo. Và như bao nhiêu lần khác, ông Nô lại quên không ngâm gạo từ đêm hôm trước. Đây là gạo nếp nha các bạn. Và mình thì sử dụng gạo nếp Bắc. Bởi vì gạo nếp Bắc ấy nó dẻo nên là sẽ rất hợp để làm bánh khúc. Còn với những cái loại gạo nếp mà nó cứng hơn ấy thì nó sẽ hợp để làm những cái xôi nén hay gì hơn. Còn bánh khúc thì chúng ta phải ăn gạo dẻo và thơm. Vì vậy là mình sử dụng gạo nếp Bắc ở đây. Và mình đang đun một nồi nước sôi trước khi mình ngâm gạo. Và trong khi mà mình chờ nước sôi ấy, thì chúng ta còn một việc khác để làm, đó chính là đi ngâm đỗ. Nên thực ra các bạn có thể chờ nước sôi để ngâm gạo và ngâm đỗ. Món này thì rất là giống bánh chưng. Bởi vì mình nhớ rằng là bánh chưng ấy thì cũng có một lớp đỗ này, một lớp thịt béo bên trong. Nên mình hay gọi bánh khúc đó chính là một cái món mà mình hay ăn trước mùa Tết, gọi là một cái món gọi là tiền bánh chưng ấy. Nên là hôm nay chúng ta sẽ cùng ăn món này. Và mình cũng sẽ chờ để đỗ ở đây để chờ ngâm. Trong lúc chờ nước sôi thì chúng ta sẽ phải chuẩn bị phần quan trọng nhất, đó chính là phần nhân của bánh khúc. Đây cũng là một trong những lý do mà tại sao Dino cứ phải thích làm bánh khúc tại nhà. Bởi vì là bánh khúc ấy là một món ăn vặt và người ta bán bánh khúc rất là rẻ. Mình nhớ là 5.000, 7.000 một cái bánh khúc. Nên là thường trong đấy nó không có nhiều thịt. Mà trong nhân của bánh khúc ấy, những cái cô chú hay bán đấy thường là mỡ nhiều hơn. Nhưng mà mình rất là thèm ăn thịt, nên là sau bao nhiêu cái trận thèm như thế mình quyết tâm là mình làm tại nhà để mình có thể cho cái phần thịt ngon, có nhiều thịt nạc hơn và vẫn đảm bảo mỡ. Đó là lý do tại sao mà mình phải làm ở nhà. Và có rất nhiều món ăn như vậy nha các bạn. Có nghĩa là chúng ta quen ăn ở ngoài và không ai sẵn sàng trả một cái lượng tiền nhiều hơn cho món ăn đó. Nên là thường mình rất là thèm những cái món xôi thịt ngập ngụa, nên là mình phải tự làm mới có được. Chứ còn ở ngoài không ai làm một cái bánh khúc mà đầy thịt cho mình ăn cả. Và để làm món này thì mình sẽ sử dụng cái thịt, đây là thịt ba dọi rút sườn. Thì ba dọi rút sườn thì bao giờ cũng ngon hơn ba dọi thường. Và cái để làm nhân bánh khúc ấy thì nó sẽ không thể to như nhân bánh chưng. Nếu mà nhân bánh chưng các bạn sẽ cắt một miếng thịt như này, mà nhân bánh khúc ấy thì các bạn sẽ cắt từng này thôi. Và để cắt thịt này thì các bạn cắt cố gắng là phần nào cũng có cả mỡ, cả bì, cả thịt. Bởi vì ăn ấy, nếu mà có thịt nạc không
thì nó sẽ hơi bị khô, nhưng mà nhiều mỡ quá thì nó lại bị chảy. Nên là các bạn chọn được một miếng thịt nào mà cái tỷ lệ thịt mỡ tất tần tật nó vừa phải ấy, thì rất là ngon. Và cái thịt này mình nhớ ấy, để đạt được cái độ ngon nhất định là thịt nó cũng phải mềm như bên trong và mỡ chảy ra, làm cho cái lớp bột ở bên ngoài nó không bị khô. Và sau khi thái thịt xong thì chúng ta sẽ ướp thịt. Thịt bánh khúc này các bạn cố gắng là ướp càng lâu càng tốt, bởi vì là thịt khi mà chúng ta ướp lâu ấy thì cái thịt nó sẽ trở nên mềm hơn và sẽ tiết kiệm thời gian nấu của chúng ta. Và để ướp thịt bánh khúc thì chúng ta sẽ có một số nguyên liệu như sau. Đầu tiên đó chính là bột canh. Bột canh là một loại gia vị cũng chủ yếu là muối. Ở trong miền Nam thì mọi người hay sử dụng hạt nêm, còn ở ngoài Bắc thì chúng mình hay sử dụng bột canh. Và bột canh ấy thì nó một cái vị rất là đặc trưng, nó không bị ngọt quá nên là mình hay sử dụng để nêm đồ ăn. Và hồi mà mình mới vào Sài Gòn ấy, cái bột canh ở trong Sài Gòn nó không phổ biến lắm, nên mình còn phải xách bột canh từ ngoài Hà Nội vào. Và cái bột canh dễ nhất để có thể mua đó chính là bột canh Hải Châu. Thì ở đây thì mình sẽ cho khoảng 2 thìa bột canh. Ở đây là khoảng nửa cân thịt. Và để cho thịt mau mềm hơn thì chúng ta cũng sẽ cho vào đây khoảng 2 thìa mì chính. Nó sẽ mau mềm và mau ngọt hơn. Và tiếp đến là chúng ta sẽ cho vào đây khoảng 2 thìa canh nước mắm. Cho 1 thìa thôi. Rồi, để cho nhạt nhạt. Mình thích ăn nhạt hơn. Ok. Và tiếp đến là chúng ta sẽ sử dụng cối xay tiêu để xay rất là nhiều tiêu vào đây. Nhưng mà mình ấy thì lần này mình muốn xay cái hạt tiêu nó gọi là nó vỡ to hơn một tí, vì cái món này nó sẽ không cần tiêu quá mịn mà tiêu hạt to nó sẽ ngon hơn. Đấy, các bạn chỉ cần điều chỉnh một chút ở trên cái cối xay tiêu là cái hạt tiêu nó sẽ vỡ lớn hơn. Và mình sẽ cho rất là nhiều hạt tiêu vào đây để thơm. Bởi vì thịt heo ấy, khi mà các bạn không nếm quá nhiều gia vị và cách nấu không có quá nhiều đặc biệt như là bánh chưng hay bánh khúc ấy, thì chúng ta cần rất là nhiều hạt tiêu để cho thịt heo nó có một cái mùi thơm và dễ ăn hơn. Và không hiểu sao mình cực kỳ thích cái thịt heo mềm ở trong nhân bánh chưng và bánh khúc. Nhớ mỗi lần mà ăn bánh chưng, mỗi lần đến Tết ấy là mình luôn luôn dành cái nhiệm vụ đó chính là cắt bánh chưng bằng dây lạt. Bởi mỗi lần cắt ra nếu mà không nhớ thứ tự dây là mình lôi cả cái cục thịt lên và mình đã ăn được nguyên cả cái cục thịt đấy. Nên là lần nào mình cũng dành cái vị trí để ăn cái cục thịt đấy, rất là mê. Và bạn nào mà cũng thuộc team mê ăn nhân thịt ở trong bánh chưng và bánh khúc thì giơ tay lên cho mình biết. Bởi vì mình biết rằng là có nhiều người có sở thích giống mình, chứ không phải là mình là có cái sở thích kỳ dị đâu, đúng không? Và sau khi mà xay được khoảng chỗ này chắc tương đương một thìa canh hạt tiêu thì mình sẽ bắt đầu trộn. Các bạn trộn thật là đều để cho thịt rất là ngấm các loại gia vị mà chúng ta vừa cho vào. Nhìn đã thấy mùi Tết rồi. Mình cứ thấy là thịt ba dọi mà ướp với cả nước mắm, với tiêu, với các thứ như này thì mình sẽ nhớ ngay đến cái đoạn mà ướp thịt cho gói bánh chưng, bánh tét. Và Tết cũng sắp đến rồi đấy các bạn. Tính ra đến bây giờ chưa tới Noel nhưng mà đến Tết thì cũng chưa tới 2 tháng nữa đâu. Vậy là 1 năm nữa đã trôi qua. Nhiều lúc mà mình cứ nghĩ rằng là thời gian trôi qua quá nhanh và chẳng mấy mà mình già. Nhớ những cái năm đầu tiên mà mình mới đi làm ấy thì mình còn luôn luôn là người bé nhất công ty. Nhưng mà đến bây giờ khi mà đi làm thì không còn ai mà mình gọi là anh chị nữa. Bởi vì trong team của mình bây giờ mình là người già nhất. Thời gian trôi quá nhanh các bạn ạ. Nhiều lúc mà cứ thấy ngày lễ, ngày Tết đến ấy là mình cảm thấy choáng váng và cảm thấy kiểu bị gọi là bị khủng hoảng vì thời gian trôi nhanh ấy. Nhưng mà thôi không sao. Mỗi năm qua thì chúng ta sẽ học thêm một điều mới và mình tin rằng năm vừa rồi là một năm rất là tuyệt vời với mình. Và mình nghĩ rằng là có lẽ là mình sẽ làm một cái video tổng kết năm cho mọi người cùng xem. Những bạn đã theo dõi mình cả năm nay ấy, thì các bạn có muốn xem một cái tổng kết năm của mình hay không ấy thì các bạn hãy cho mình biết nhé. Bởi vì mình cũng rất là muốn làm cái video đấy nhưng mà sợ lại không có người xem thì buồn lắm. Ok, vậy là thịt cũng đã ướp xong rồi. Và nước thì vừa sôi, vừa báo xong nên bây giờ chúng ta ra kiểm tra để ngâm đỗ, ngâm gạo. Đây nước đã sôi rồi. Mình sẽ cho nước sôi vào đây để ngâm gạo cho nó mau nở. Đỗ cũng như vậy. Và ngâm đỗ, ngâm gạo ấy để cho ăn nó không bị nhạt nhẽo thì chúng ta sẽ cho vào đây một chút muối. Với gạo mình sẽ cho 1 thìa, với đỗ mình sẽ cho nửa thìa. Như này khi gạo nấu thành sôi ấy thì chúng ta ăn cái lớp bên ngoài nó không bị nhạt nhẽo quá. Mình nhớ là bánh khúc ấy thường người ta cũng làm nhạt nhạt, sau đó là người ta sẽ chấm với cả muối vừng. Nhưng hôm nay có lẽ mình hơi lười làm muối vừng một tí nên là sẽ làm mặn hơn một xíu. Nếu mà ai không ăn chấm muối thì vẫn ăn được, mình tính như vậy. Còn đây là đỗ. Đỗ này thì chúng ta sẽ nấu như nấu cơm á, không phải hấp nha. Và chúng ta sẽ cho 2 em đỗ em gạo này nghỉ ở đây khoảng nửa tiếng để cho nó ngấm nước.
Bởi vì các bạn biết sao không? Gạo nếp chín bằng hơi chứ không phải chín bằng nước sôi, không phải chín bằng nhiệt độ. Nên là gạo nếp mà các bạn không ngâm, nó không bị ngập nước, bị đẫy nước ấy, thì cho vào lò hấp ấy thì rất là lâu để nó có thể chín được. Mặc dù là các bạn cho vào trong nồi, các bạn nấu ở trong nước sôi ấy, nếp cũng cực kỳ khó chín luôn. Nên là cái việc đầu tiên chúng ta cần đó chính là phải ngâm làm sao cho các hạt gạo cho nó trở nên trong, nó ngậm nhiều nước. Và cái quá trình này phải mất tối thiểu 30 phút với cả nước sôi. Còn nếu mà các bạn ngâm bằng nước lạnh ấy thì sẽ ngon hơn. Thì các bạn ngâm qua đêm là không có vấn đề gì phải lo lắng nữa. Và tiếp theo là chúng ta sẽ xử lý đến cái phần bột khúc. Cái phần bột khúc này ấy, thì nó được cấu tạo bởi hai loại bột, đó chính là bột gạo tẻ và bột gạo nếp. Và để làm nên chỗ bánh khúc với nửa cân thịt ngày hôm nay thì chúng ta sẽ sử dụng 300g bột gạo nếp, 200g bột gạo tẻ. Và với lượng bột này chúng ta sẽ đi với khoảng 350ml nước. Và với 350ml nước này chúng ta sẽ sử dụng bột lá khúc nguyên chất được sấy khô. Nếu mà các bạn mà có lá khúc tươi ấy, thì các bạn chỉ cần xay ra và trộn thẳng với bột thôi. Nhưng mà với bột lá khúc này thì mình sẽ phải ngâm nước. Và người ta theo công thức ở đây thì sẽ cho vào đây khoảng 20g bột lá khúc, thì tương đương với cả khoảng 3 thìa. Bột lá khúc này các bạn lưu ý nhé, nó nhẹ hơn bột mì, bột gạo rất là nhiều. Nên là chúng ta sẽ cho vào đây một gạo gói này, 60g là 1/3 gói luôn rồi. Đấy, đúng 1/3 gói này. Các bạn thấy không, nó toàn là sơ và nó rất là nhẹ, nó rất là bông. Các bạn cầm lên ấy, nó như là kiểu bông gòn ấy. Và các bạn sẽ ngâm vào nước này để cho nó hoàn nguyên. Nó hoàn nguyên có nghĩa là nó phục hồi lại cái tính chất của nó ấy. Khi mà tất cả những cái đồ sấy khô và đã được sấy khô và để bảo quản ấy, thì người ta có một khái niệm đó chính là cho nước vào để hoàn nguyên. Thì các bạn sẽ làm ngâm nước với cái mục đích như vậy. Và cái bột lá khúc này mùi nó rất là thơm và đặc trưng, không lẫn đi đâu được. Đấy, nhưng mà để nó thấm nước cũng rất là khó, bạn thấy không? Bởi vì nó quá khô mà. Đây là để nó thấm thành nước vào đây thì mình cũng mất rất là nhiều công trộn. Mình đánh mãi nó mới được ngấm một tí này. Ôi, bình thường làm ướt, chưa giờ làm ướt cái gì khó như cái này. Nó còn khó hơn cả mình làm ướt lông của matcha ấy. Và dành cho bạn nào thắc mắc là hôm nay tại sao giọng của mình nghẹt mũi này, thật sự là mình đang ốm. Bởi vì là có một thời gian làm việc rất là căng thẳng và mình không giữ được sức khỏe cho mình. Nên hiện tại thì mình đang hơi bị cảm và sổ mũi một tí. Nhưng mà mình nghĩ rằng mình cũng sắp khỏi thôi, chắc là còn khoảng 2 ngày nữa là đỡ. Bởi vì mình đã bị kéo dài như này khoảng 5 ngày rồi. Thôi. Và mùa này thì là cái mùa chuyển mùa, nên bạn nào mà có vấn đề về đường hô hấp hãy cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Bởi vì như mình đã bị gánh rồi, mình cảm thấy rất là mệt. Và mình biết rằng cuối năm mà còn bị ốm nữa ấy, thì ảnh hưởng đến công việc vô cùng, đúng không? Đây, quay lại đây, các bạn nhìn đây, đã ướt gần hết rồi. Mình nghĩ là mình để cho nó mặc định ở đây, ngâm thêm vòng khoảng 5 phút nữa là nó sẽ tự ướt. Và bây giờ đã là sau 5 phút các bạn thấy là nó ngấm nước hoàn toàn không? Cái này thì mình nghĩ rằng là nếu mà các bạn sử dụng lá khúc tươi và các bạn xay ra ấy, thì nó bắt đầu nó sẽ rơi vào cái tình trạng như này. Vì vậy là bạn nào mà sử dụng lá khúc tươi và xay ra thì hãy đến bước này luôn với mình nhé. Và mình sẽ sử dụng một cái thố sạch ở đây và sử dụng một cái túi vải để mình có thể vắt kiệt cái phần nước này ra. Bởi vì ở trong này nó có rất là nhiều xơ, nên là nếu mà các bạn cho vào trong bột ấy, ăn nó sẽ không được mịn lắm. Nên là chúng ta sẽ lọc lấy cái nước của lá khúc này thôi. Và các bạn thấy nước nó trôi ra không? Và mùi lá rất là thơm. Ok, đó. Và mình sẽ sử dụng tay để mình vắt như này. Trong này thì chỉ còn xác lá thôi. Và sau khi vắt ấy, thì mình thu được ở đây khoảng 200ml nước. Như này thì hơi thiếu để chúng ta có thể trộn bột. Nên mình sẽ lấy thêm vào đây khoảng 150ml nước nữa. Cho đủ 300ml thì chúng ta trộn bột nó sẽ dễ hơn. Và các bạn cho thêm nước ấm vào nhé. Rồi. Vậy là ở đây mình đã có 350ml nước. Và khi mà chúng ta có nước khúc ở đây, chúng ta sẽ bắt đầu trộn bột vào. Bột Việt Nam thì rất là dễ, các bạn không cần phải rây hay gì đâu. Các bạn cứ trộn một cách bình tĩnh từ từ là được. Và mình sẽ cho lần lượt hai loại bột vào với nhau, trộn cho đều. Cái này đáng ra dùng cái phới lồng thì sẽ dễ hơn nhỉ. Để mình lấy phới lồng. Phới lồng của người nước ngoài dùng rất sướng các bạn ạ. Nhất là khi mà chúng ta phải trộn những loại bột như thế này này. Và khi mà mình nấu ăn ấy, và mình cứ tập trung vào việc là mình phải đánh bột và mình phải làm việc như này, rất là thích. Không biết bạn nào có nghĩ về việc nấu ăn như Dino không? Bởi vì thường ngày ấy, khi mà mình làm việc ấy, là mình phải nghĩ rất là nhiều. Mình phải nghĩ rằng là công việc của mình như thế nào, đối tác ra sao, rồi tiền nong một ngày, một tháng như thế nào, rất là mệt. Nên là mỗi khi mà đứng nấu ăn như này này,
Mình chỉ tập trung vào đúng cái việc mà mình đang làm thôi như này. Và với mình ấy thì còn thêm được một việc nữa, đó chính là nói chuyện với các bạn ở trên camera. Và mình cảm thấy rất là thư giãn luôn. Và đấy, các bạn thấy không? Và khi mà chúng ta cứ tập trung vào một việc này thì việc của chúng ta chắc chắn sẽ thành công. Và mình thích làm những cái công việc lặp đi lặp lại như này những lúc mà mình stress. Và đấy, thì mình cứ tiếp tục đánh bột lên cho đến khi mà bột của chúng ta vào đây một cách đầy đủ. Đó, và khi mà các bạn cho bột đến một đoạn này thì bắt đầu là bột nó sẽ nặng tay. Nó sẽ bắt đầu ngấm nước. Và khi mà nó đã nặng tay như này rồi thì các bạn sẽ không cần phải dùng phới lồng nữa. Mình sẽ đổ hết toàn bộ phần bột còn lại vào. Và mình sẽ bắt đầu dùng spatula đánh cho nó thành một cái hỗn hợp bột dẻo. Và khi mà bắt đầu nó nặng tay hơn nữa thì các bạn sẽ sử dụng chính đôi bàn tay các bạn để nhào bột. Và các bạn cứ bóp cho đều để hơi ẩm bên trong nó đi ra, nó sẽ quyện đều với cả những cái lớp bột khô bên ngoài nữa. Và các bạn sẽ nhào liên tục cho đến khi mà bột nó không dính tay nữa là được nhé. Và đây chính là bột bánh khúc, đây chính là một phần của món bánh khúc của chúng ta. Một trong 3 lớp, lớp trong cùng là thịt, sau đó đến lớp đậu xanh, sau đó đến lớp bột bánh khúc và lớp cuối cùng là xôi. Và đây là một trong 4 lớp đó đó. Và đã sẵn sàng rồi. Và bây giờ mình sẽ kiểm tra xem đậu xanh và gạo của mình đến đâu rồi nhá. Sau khi ngâm một hồi thì đỗ xanh cũng đã nở ra rất là lớn. Và mình sẽ cho nó vào một cái nồi như này. Trước kia ấy, thì mình đã từng nhìn thấy một bạn nấu đỗ xanh để làm bánh chưng. Nhưng mà bạn cho vào một nồi nước rất là khổng lồ. Sau đó là bạn ấy luộc đỗ xanh ở trong đó, sau dùng một cái muôi thủng như là cái vá này này. Và vớt lên. Như thế rất là sai các bạn nhé. Các bạn nấu đỗ xanh, các bạn có 2 cách. Một, đó chính là các bạn sẽ sử dụng nồi để nấu. Và nấu với một lượng ít nước như là nấu cơm cho đến khi mà đỗ xanh cạn. Cách thứ hai là các bạn sẽ cho đỗ xanh vào trong chõ hấp đến khi nào đỗ xanh chín mềm là được. Thì mình chọn cái cách là mình sẽ nấu như nấu cơm này. Sau khi mà đã được ngâm thì các bạn cho xâm xấp nước này vào, các bạn nấu ở trên bếp với lửa nhỏ cho đến khi nó chín như cơm thì có nghĩa là được rồi. Và đây mình sẽ đặt đỗ xanh ở đây và nấu với cả số lửa là 6/10. Và chúng ta sẽ chờ cho đến khi đỗ xanh chín và mềm nhá. Các bạn ơi, sau khi mình nấu được một lúc ấy thì nước bắt đầu cạn đi và đỗ bắt đầu mềm hơn. Nhưng mà vẫn chưa tới đoạn chín đâu. Các bạn cứ để nguyên này nhá. Và nhớ là nấu như nấu cơm và bình tĩnh. Và thỉnh thoảng phải đảo, nếu không là đỗ nó sẽ bén đáy và nó sẽ bị khê, như khê cơm luôn. Vừa nãy mình có một lỗi mà mình xin thú nhận với các bạn, đó chính là cái thịt này thì chúng ta sẽ không thể nấu nó như bánh chưng được. Nên là mình sẽ phải làm chín nó trước, sau đó mới hấp được. Bởi vì chúng ta hấp xôi khúc chỉ trong vòng khoảng 30 đến 40 phút đổ lại thôi. Nếu mà hấp nhiều hơn ấy thì xôi sẽ bị nát. Nên là bây giờ với cái chỗ thịt này thì Dino sẽ phải thái nhỏ ra thêm một nửa nữa và sau đó sẽ xào chín thì mới làm được tiếp. Và mình xin nhận lỗi đấy, hoàn toàn là của mình, bởi vì mình nghĩ rằng mình muốn ăn miếng thịt to hơn và béo hơn. Tuy nhiên là vừa rồi phải hỏi lại cho mẹ cho chắc thì mẹ bảo là không được làm như thế đâu. Mày làm thế thì thịt nó sẽ chắc chắn là sẽ bị sống. Nên là bây giờ mình sẽ phải cắt nhỏ miếng thịt ra bằng một nửa so với miếng thịt mình vừa nãy mình cắt. Đấy. May là mình có cái kẹp này nên là cắt nó cũng sẽ không có gì quá khó khăn với miếng thịt đã ướp rồi. Càng tốt. May ghê cơ. Nếu mà vừa nãy mình không gọi cho mẹ mình và mình làm theo cái cách mà mình nhớ là đúng ấy thì chắc chắn là hôm nay đã ăn biết bao nhiêu gạch đá các bạn để xây nhà rồi đúng không? Có khi mình xây được 2 tòa lâu đài luôn ấy. Và với cái miếng thịt mà đã được cắt nhỏ như thế này thì các bạn sẽ xào ở trên chảo cho thịt nó chín. Và nếu mà có điều kiện mà các bạn muốn ăn mềm như Dino ấy thì các bạn sẽ xào kỹ hơn cho nó thật là mềm. Rồi cộng với cả đỗ xanh đã được tán nhuyễn. Như vậy thì nó sẽ làm cho cái nhân thịt của chúng ta nó sẽ lẫn với đỗ xanh rất là ngon. Yeah, đã xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho lại vào đây, ướp thêm một tí nữa. Như vậy là thịt cắt nhỏ ra nó còn mau ngấm hơn các bạn ạ. Các bạn ơi, vậy là sau khi mình nấu một lúc ấy thì bây giờ đỗ đã dẻo quánh lại rồi này, các bạn nhìn này. Và mình sẽ dùng một cái spatula để mình đánh cho đỗ nó dẻo lại như này. Đó. Và chỉ cần đánh nhẹ như này thôi là đã được lắm rồi, không cần phải mất quá nhiều thời gian. Và sau khi mà đánh xong cái này thì chúng ta sẽ đến bước tiếp theo. Đó chính là chúng ta sẽ xào thịt. Bởi vì như mình đã nói, cái thời gian hấp bánh khúc ấy nó không được dài. Nên là các bạn nên xào thịt trước để cho thịt nó chín. Và đảm bảo rằng là khi chúng ta ăn ấy, thịt nó sẽ không bị sống. Và đầu tiên chúng ta sẽ cho một chút mỡ vào nhá, chút dầu ăn vào.
Mình biết là với bánh khúc miền Nam và bánh khúc miền Bắc thì sẽ hơi khác nhau một tí. Bánh khúc miền Bắc chúng mình ăn rất là đơn giản, chỉ là cái bánh khúc đó chấm với cả muối vừng. Bánh khúc miền Nam ấy thì các bạn sẽ còn có cả hành phi và đổ mỡ hành lên trên. Tuy nhiên là hôm nay thì mình sẽ làm bánh khúc miền Bắc, cái mà mình vẫn ăn quen thuộc từ ngày xưa. Sau khi mà thịt ấy ra thì chúng ta sẽ cho thịt vào đây để xào. Wow, khi mà bắt đầu xào cái thịt này lên ấy, mình thấy bắt đầu mùi rất là thơm. Và khi mà các bạn xào thêm này, nó sẽ có hai tác dụng. Một là làm đảm bảo thịt chín chắc. Hai là cái quá trình ướp của chúng ta ấy, thì khi mà ra nhiệt vào thì bắt đầu nước nó sẽ rút vào bên trong và thịt nó sẽ trở nên đậm đà hơn nữa. Và đảm bảo rằng cái quá trình ướp nó cũng sẽ hiệu quả hơn. Nhưng mà với bánh chưng ấy thì chúng ta sẽ không làm như thế này. Vì thời gian luộc bánh chưng rất là dài, khoảng hơn 10 tiếng. Nên là các bạn chỉ cần cho bánh chưng vào trong và luộc thôi. Nó hơi khác một tí. Còn bánh khúc chúng ta không để hấp quá 40 phút được đúng không? Nào, nổi lửa lên em. Đấy. Và bạn nào mà muốn ăn bánh khúc nó thật là mềm ấy thì các bạn hoàn toàn có thể bỏ cái phần bì heo đi. Bởi vì là ở đây thì mình khá là thích cái bì heo nên là mình không bỏ đi. Chứ các bạn bỏ cái phần bì heo ấy, cái bánh khúc của bạn nó sẽ mượt và mềm hơn rất là nhiều. Nhưng mà mình cũng có một thắc mắc, đó chính là tại sao mà ở ngoài Hà Nội thì chúng mình gọi là bánh khúc, còn ở trong Sài Gòn thì gọi là xôi khúc. Bởi vì là cái này nó khá là giống bánh. Với mình thì nó có bột này, nó có kết cấu nhiều lớp và nó nặng thành một cái cục tròn tròn như thế nên gọi là bánh cũng được mà. Còn xôi với mình ấy là phải để ở trong đĩa, trong bát để ăn, nên là mình thích gọi cái này là bánh khúc hơn là xôi khúc. Các bạn sẽ xào cái này một lúc cho đến khi thịt nó săn và khô lại. Bánh của các cụ Việt Nam ngày xưa cũng rất là đa dạng, từ việc là bánh hấp, bánh nướng, bây giờ có cả cái bánh mà bọc xôi hấp thành nhiều lớp như thế này. Vì thế là tại sao các cụ ngày xưa có thể sáng tạo như vậy ấy. Bởi vì cho mình với những cái nguyên liệu cơ bản như thế này, bảo mình nghĩ ra một món như này thì quá là khó. Nhưng mà các cụ biết là sử dụng cái lá khúc ngày xưa này, trộn với bột này, bọc với đậu xanh, bọc với thịt, với bọc xôi ở bên ngoài, ăn thú vị như thế. Thật sự là khâm phục các cụ luôn. Nếu mà các cụ xem được video này thì các cụ cho cháu khâm phục một lần. Nhưng mà chắc các cụ không xem được đâu nhỉ. Hoặc là biết đâu YouTube lại có tần số phát sóng đến một thế giới nào đấy mình không biết được. Thôi xàm quá. Giờ mình sẽ tiếp tục xào thịt cho đến khi nó chín các bạn nhé. Mình sẽ để nhỏ lửa xuống và để ở đây trong vòng khoảng 3 phút. Và vậy là tất cả những nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong rồi. Đây là bột khúc, đây là đỗ xanh, đây là gạo nếp, còn đây là nhân thịt. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm nhé. Đầu tiên đó chính là chúng ta sẽ cần đỗ xanh. Đỗ xanh thì tùy các bạn ăn nhiều hay ít. Cái này cũng là tùy thôi, bởi vì là mỗi người sẽ có một tỷ lệ đồ thích ăn khác nhau. Mình thì mình thích ăn ngần này đỗ xanh này, kết hợp với cả 2 miếng thịt, cho nó sôi thịt, cho nó nhiều. Đấy, thế là được một cục đỗ xanh như vậy. Và sau đó thì chúng ta sẽ lấy một phần bột khúc như này. Nếu mà các bạn gọi là kỹ tính ấy, thì các bạn hoàn toàn có thể chia ra thành từng gói khác nhau. Nhưng mà vấn đề ấy, đây là bếp nhà Dino nên là mình không có chia ra từng gói khác nhau. Và thêm một điểm nữa là xôi khúc ấy, nếu mà muốn đẹp mắt ấy, người ta hay sử dụng lá xanh. Thì cái bột này khi mà hấp lên ấy, nó sẽ tạo ra một cái màu xanh rất là đặc biệt. Tuy nhiên là mình thì mình không quan trọng về ngoại hình lắm. Mình thì mình thích đúng cái mùi lá khúc thơm như này là được. Nên là mình cũng không bỏ thêm phẩm màu vào. Chứ bình thường người ta có thể cho thêm một chút lá dứa hoặc là cho thêm một chút màu thực phẩm là nó cũng rất là đẹp. Và các bạn chỉ cần bọc một lớp như này là chúng ta đã xong một chiếc bánh khúc của chúng ta rồi. Sơ sơ vậy thôi, các bạn cũng không phải bọc kín quá hay là như nào, bởi vì cái bánh này nó không có phức tạp và khó khăn như các bánh trước. Sau khi mà chúng ta bọc xong thì chúng ta sẽ lăn qua một lớp gạo nếp như này. Và các bạn cố gắng ấn vào nhé, để cho gạo nếp nó dính vào lớp vỏ. Và sau đó thì các bạn sẽ để lên một cái chõ hấp, phủ một lớp gạo đầy. Mình sẽ cho vào đây một lớp gạo để hấp thành xôi. Hay là các bạn để vào đây. Và sau khi mà chúng ta đầy một cái chõ này thì chúng ta sẽ bắt đầu hấp. Đây là cái bánh cuối cùng. Ôi dồi ôi, tưởng là đơn giản mà không đơn giản các bạn ạ. Bởi vì là nặng, rất phải cầu kỳ, phải chia bột rồi phải chia thịt làm sao cho nó vừa phải. Và thật là may mắn với cái công thức của mình, tất cả mọi thứ thì chỉ còn dư lại một xíu bột khúc ở đây thôi. Còn đâu tất cả là vừa xinh luôn. Và mình sẽ cho lên sừng hấp. Và các bạn cứ cho toàn bộ chỗ gạo còn lại đổ lên trên như này để nó thành xôi. Và khi mà chúng ta ăn ấy, người nào ăn nhiều xôi hơn thì chúng ta bới cho người ta nhiều xôi hơn, không có vấn đề gì hết. Và bây giờ sẵn sàng đi hấp thôi cả nhà. Và đây, mình sẽ hấp ở trong nồi áp suất.
Bởi mình kinh nghiệm của Dino đã chỉ ra rằng là hấp trong nồi áp suất xôi sẽ rất là dẻo. Đấy, và để không bị phí xôi, mình chưa rửa tay mà mình vuốt hết xôi vào đây. Và sau đó thì chúng ta sẽ đậy nồi áp suất lại. Ta-da! Và bây giờ cứ bật lửa to nhất cho mức áp suất đầy là xôi của chúng ta sẽ chín. Và các bạn sẽ để áp suất khoảng ở 1,5 nhá. Và công việc còn lại chỉ là chờ thôi. Hẹn gặp lại các bạn sau 30 phút nữa. Vậy là 30 phút đã trôi qua rồi. Mình vẫn đang giữ mức lửa lớn để cho hơi nước nó luôn luôn xì ra. Nhưng mà bây giờ thì đã đến lúc rồi. Mình sẽ bắt đầu xả van nồi áp suất. Các bạn lưu ý khi xả van các bạn phải đứng xa ra nhé. Không hơi nước này nó vào rất là nóng và nguy hiểm. Đấy, thấy cái nồi của mình nó xì hơi không? Yeah! Khi nào nó xì hết hơi và áp suất cân bằng thì mình mới mở được nồi. Bởi vì khi mà áp suất không cân bằng mà mình mở được nồi thì đấy là một thảm họa đó. Ta-da! Các bạn thấy không? Khi mà mình hấp xôi bằng nồi áp suất ấy, xôi trở nên rất là dẻo. Vậy là bánh khúc của mình đã xong rồi. Bây giờ sẽ lấy cái này ra đây và chia cho mọi người nữa. Bởi vì hôm nay mình đã hứa là mình chăm bữa ăn xế cho mọi người. Bây giờ đã là 5:30 rồi. Nên là bây giờ mình sẽ gửi cho nhà chị Giang này, Khánh Linh này, tất cả mọi người luôn. Tất cả mọi người đều sẽ được mỗi người một cái bánh khúc này. Wow, mọi người thấy không? Bánh khúc, cái phần mà bột khúc ấy nó trở nên đen đen thế này. Nó giống cái bánh khúc mình ăn ở ngoài Hà Nội hơn. Còn trong này có một lần mình thèm bánh khúc quá mình đi ăn, nhưng mà mọi người bỏ phẩm hoặc lá dứa vào ấy, cái bột đấy nó màu xanh xanh, mình nhìn nó không giống lắm. Và bây giờ thì mình sẽ gói và gửi cho mọi người đã này. Đầu tiên là nhà chị Giang. Nhà chị Giang thì có 2 người và 4 con mèo và 1 con chó. Nhưng mà thôi chúng ta chỉ tính 2 người thôi các bạn. Mèo chó thì muốn ăn ấy thì người phải nhường. Đây là mình sẽ lấy cái bánh khúc ra như vậy này. Đây, đấy. Hôm nay mình làm không nhiều xôi lắm nên là không có extra xôi cho mọi người rồi. Chứ bình thường mà làm extra xôi xong rồi chấm với cả muối vừng thì tuyệt đỉnh luôn. Đây, dành cho vợ chồng son mới cưới năm nay nên vẫn còn là vợ chồng son. Đấy, mình sẽ gói vào giấy nến để cho nó vẫn còn ẩm. Vậy là xong này. Đến lượt Khánh Linh. Khánh Linh thì đã nghe nói là đang có em đang ở trong Sài Gòn nên là sẽ cũng được 2 cục luôn. Xong. Và tiếp đến nhà Kendall. Kendall thì có mẹ nó với cả nó nên là cũng sẽ được 2 cục. Và đây là những cái phần mà mình sẽ gửi cho bạn mình và sẽ grab đến cho chúng nó ngay bây giờ. Và hy vọng là chúng nó sẽ có một cái phần nhận xét một tí và mình sẽ up lên ngay tại đây cho mọi người cùng xem. Vâng, thưa các bạn, chúng ta cùng ăn xôi khúc Dino vừa mới gửi cho mình ở đây. Đầu tiên, trừ một điểm thanh lịch vì gói quá xấu, có ai gói một cái xôi khúc như thế này không? Mình thì mình không dành nấu ăn đâu các bạn ạ. Thế nhưng mà mình chưa bao giờ nhận được đồ ăn mà gói băng dính như thế này. Để xem nào có ngon không nhá. Hy vọng là nó sẽ ngon để gỡ lại. Đây, vợ chồng mình mỗi người nhận được một cục xôi của Dino ngày hôm nay như thế này. Thoạt nhìn thì nó đúng hình thức của xôi khúc rồi đó. Nhìn nó không bị khác như là món bánh đúc hôm trước. Giờ chúng mình sẽ cùng ăn thử. Ok, bây giờ chúng mình sẽ bẻ ra xem là ở trong xôi khúc nó sẽ như thế nào. Một cục thịt rất bự, đúng chất style xôi thịt của Dino. Nhưng mà cục thịt này thì nó không ở chính giữa, mà có một cục ở bên rìa bên này và có một cục ở bên rìa bên này của cục xôi khúc. Mình không thích ăn thịt cho nên là mình sẽ ăn cái phần đậu xanh và cái phần dẻo dẻo. Nó không dẻo dính giống như là xôi khúc ngày xưa mình ăn ở Hà Nội. Tức là khi mà ngày xưa ở Hà Nội thì mình sẽ dứt cái này ra và cái phần này nó sẽ dính dẻo kẹo giống như là phô mai dẻo. Cũng ngon, ra đúng cái vị của nó rồi đó. Anh bạn hơi đang niềng răng. Mình không nghĩ là sẽ ăn được cái món này tại vì nó dính quá. Bởi vậy 2 cục này hoàn toàn là của mình. Xin cảm ơn Dino. Phần review đến đây là chấm dứt. Còn bây giờ thì đến cái phần mà tự mình thưởng thức đồ ăn của mình rồi. Bây giờ đến phần mình ăn của mình đây rồi. Hy vọng là sẽ ngon. Bởi vì mình rất là hồi hộp. Đồ thì mình đã gửi cho các bạn rồi và hy vọng chúng nó không chê của mình.
Đúng như ngày xưa mình ăn các bạn. Cái bột ở giữa rất là mặn, nó ngọt ngọt và nó có mùi tiêu. Ở bên ngoài xôi rất là dẻo. Ngon quá. Các bạn thấy không? Còn đỗ xanh này, nó ngấm cái nước thịt ra ấy, nên nó rất là đậm. Và cái phần này nó chỉ hơi đen đen thôi. Nếu mà các bạn dùng lá tươi nó sẽ xanh hơn. Và nếu mà các bạn thêm lá nếp ấy thì nó còn xanh ngắt cơ. Được ăn bánh khúc đại nhà ấy, bình thường các cô ăn bánh khúc ấy, các cô sẽ cho một cái thúng xong ủ rất là nhiều chăn để cho nó nóng. Chứ chưa bao giờ mình ăn bánh khúc mà lấy ra trực tiếp tại nồi mà nó nóng bỏng mồm như này. Thịt ngập răng. Đúng không? Bánh khúc xôi thịt ngon quá. Hôm nay mình không làm muối vừng, chứ bây giờ mà có miếng muối vừng nữa ăn với lớp xôi bên ngoài này thì đúng là chuẩn không buồn chỉnh quá. Và nhân dịp hôm nay nói đến mùa đông Hà Nội, mình đang mặc một chiếc áo của Uniqlo. Thì cho bạn nào chưa biết thì Uniqlo mới vào Việt Nam và đây là phiên bản đặc biệt của Việt Nam với chú chuột Mickey đội nón lá và cầm bông hoa sen. Như cái cảnh này thì Dino quá là Việt Nam rồi. Và hôm nay thật sự là đã, và hy vọng rằng tất cả chúng bạn của mình nó cũng được thưởng thức những món bánh khúc ngon như này. Vậy là hôm nay Dino đã hoàn thành xong món bánh khúc rồi, và tất cả bạn bè của mình cũng đã được ăn bánh khúc, và hy vọng rằng tất cả mọi người đều thích. Còn các bạn thì sao? Các bạn có thích món bánh khúc của Dino không? Nếu thích thì hãy like và subscribe cho mình, bởi vì đây chính là động lực để mình tiếp tục làm thêm nhiều món ăn nữa cho mọi người. Và mọi người có bất kỳ thắc mắc gì về món bánh khúc này thì hãy comment ở bên dưới và nhớ gợi ý cho Dino những chủ đề video tiếp theo mà mọi người muốn Dino làm nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những số tiếp theo. Tạm biệt. Subscribe chờ đợi.